có thể xem xét cho phép làm việc từ xa đối với cán bộ luân chuyển xa nhà. Theo chuyên gia hành chính công, các đơn vị có thể xem xét cho phép cán bộ, công chức vừa luân chuyển công tác xa nhà sau sáp nhập tỉnh, thành, có thể làm việc dưới hình thức linh hoạt, làm từ xa. Làm việc từ xa là xu thế tất yếu của xã hội. Tiến sĩ Đoàn Văn Tình, Phó trưởng khoa Quản trị Nhân lực, Học viện Hành chính và Quản trị công, nhận định việc điều chuyển nhân sự sau sáp nhập địa giới hành chính là một bài toán lớn, đặt ra nhiều thách thức cho công tác tổ chức và quản lý nhân sự. Tiến sĩ Đoàn Văn Tình góp ý có thể xem xét đến giải pháp cho phép cán bộ làm việc linh hoạt, làm việc từ xa. Việc này không chỉ giúp giảm áp lực đi lại, nâng cao sự hài lòng và động lực làm việc, mà còn tăng khả năng giữ chân nhân tài, tối ưu hóa nguồn lực, thúc đẩy quá trình chuyển đổi số và tăng cường khả năng ứng phó với các tình huống bất ngờ. Giải pháp này đặc biệt phù hợp với các vị trí không yêu cầu hiện diện vật lý thường xuyên như nghiên cứu, phân tích, lập kế hoạch, cán bộ có năng lực tự chủ cao hoặc những trường hợp có hoàn cảnh gia đình đặc biệt. Đây là xu thế tất yếu trong bối cảnh chuyển đổi số và cần được ưu tiên khi chúng ta áp dụng mô hình quản lý theo vị trí việc làm dựa trên kết quả công việc. Tuy nhiên, để triển khai hiệu quả, chúng ta cần có quy định rõ ràng, đầu tư đầy đủ về công nghệ và vẫn duy trì các buổi làm việc trực tiếp định kỳ để đảm bảo sự gắn kết và hiệu quả công việc, tiến sĩ Đoàn Văn Tình nói. Ngoài ra, về chung và dài hạn, tiến sĩ Đoàn Văn Tình cho rằng cần ưu tiên chính sách mua hoặc thuê nhà ở xã hội, hỗ trợ chuyển đổi trường học cho con em cán bộ luân chuyển công tác xa nhà. Đồng thời, các đơn vị cần phát triển hệ thống giao thông công cộng tích hợp một cách hiệu quả, cấp thẻ đi lại hoặc giảm giá vé trên 50% cho cán bộ. Quan trọng nhất là đơn giản hóa và số hóa các thủ tục hành chính để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho cán bộ và người dân, hoàn thiện chính sách nhân sự tổng thể. Về ngắn hạn, cần nhanh chóng khảo sát nhu cầu đi lại của cán bộ để điều chỉnh các tuyến xe công cộng hoặc cấp phụ cấp đi lại phù hợp. Bố trí nhà công vụ hoặc ký túc xá tạm thời, rà soát quỹ nhà ở xã hội để có chính sách ưu tiên mua, thuê mua cho cán bộ điều chuyển, tiến sĩ Đoàn Văn Tình cho hay. Thạc sĩ Nguyễn Tuấn Anh, công tác tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn, nhận định nhiều cán bộ luân chuyển công tác xa nhà vẫn chấp nhận hy sinh lợi ích cá nhân vì nhiệm vụ chung. Cần thường xuyên tổ chức các buổi gặp mặt, đối thoại giữa lãnh đạo và cán bộ đi làm xa, đồng thời phát huy vai trò công đoàn, đoàn thể trong việc chăm lo đời sống tinh thần, tạo sự gắn kết, chia sẻ. Ngoài ra, cũng cần có những chính sách ưu tiên hỗ trợ về môi trường giáo dục, điều kiện học tập cho các gia đình cán bộ công chức có con nhỏ, Thạc sĩ Nguyễn Tuấn Anh góp ý. Nỗ lực ổn định tâm lý, công việc của cán bộ luân chuyển. Trước đó, Chính phủ ban hành nghị quyết số 155 nhằm triển khai thực hiện nghị quyết 201/2025 của Quốc hội về thí điểm một số cơ chế, chính sách đặc thù phát triển nhà ở xã hội. Trong đó có nội dung liên quan đến việc Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh căn cứ điều kiện thực tế tại địa phương, ban hành quy định chi tiết về trường hợp người có nhà ở thuộc sở hữu của mình nhưng cách xa địa điểm làm việc được xem xét hưởng chính sách hỗ trợ về nhà ở xã hội. Mới đây, thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn cũng đã ký ban hành nghị quyết số 1767 có nội dung bố trí nguồn để thực hiện cải cách tiền lương cho cán bộ, công chức. Được biết, nhiều tỉnh thành đang trình đề xuất về các phương án hỗ trợ chi phí thuê nhà, di chuyển, chính sách hỗ trợ về nhà ở xã hội cho cán bộ luân chuyển công tác xa nhà. Một số tỉnh, thành hiện đã thông qua các chính sách hỗ trợ. Chẳng hạn như Lâm Đồng vừa thông qua chính sách hỗ trợ cán bộ, công chức, viên chức, người lao động được hỗ trợ một lần tại thời điểm nhận công tác là 10 triệu đồng mỗi người, hỗ trợ chi phí đi lại 2 triệu đồng người tháng trong 12 tháng, trừ người có xe đưa đón, hỗ trợ tiền thuê chỗ ở 3 triệu đồng tháng. Công chức cấp tỉnh tăng cường đi công tác cấp xã được hỗ trợ một lần tại thời điểm nhận công tác với số tiền bằng 10 tháng lương cơ sở. Tại Đắk Lắk, đội ngũ cán bộ đi làm xa cũng được hỗ trợ 5 triệu đồng tháng người chi phí đi lại, tiền thuê nhà và chi phí vận chuyển 2 triệu đồng người. Riêng tại Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban Nhân dân thành phố đã kiến nghị Bộ Xây dựng rà soát, tổng hợp và trình Thủ tướng quyết định mở rộng nhóm đối tượng được bố trí nhà ở công vụ. Trong đó bao gồm cả những cán bộ, công chức, viên chức có hệ số phụ cấp chức vụ thấp hoặc không có, nhưng được điều động giữa Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương cũ và Bà Rịa, Vũng Tàu cũ và ngược lại. Thành phố cũng kiến nghị bổ sung tiêu chuẩn diện tích và định mức trang thiết bị nội thất nhà ở công vụ nhằm đảm bảo điều kiện sinh hoạt tối thiểu cho các đối tượng trên khi nhận nhiệm vụ tại địa phương mới.